cái bên kia nó có lục bánh không? Đó. Rồi. Bảo học gì chưa? Lại dành đi, nó không có tới đâu. Lại dành đi.
Rồi gác không. Nâng cao lên. Không tới à. Cái nâng ở đây, tao nâng lên bụng ở đây. Cẩn thận chừng bay sang dưới mưa như vậy. Bữa nay nó hết chạm rồi đúng không? Hôm qua mưa á. Để ta bấm cho. Rồi nặng quá bên nó chịu không nổi, nó ngắt không à. Nặng quá, đổ bớt đi. Nặng quá mà đổ bớt.